Các anh chị, đây là chúng tôi hôm nay đã đi khảo sát một cái máy tôn mà họ cũng dùng cái miếng dán mà quảng cáo của tivi rồi đấy, nhưng nó không hiệu quả, nó vẫn bị dột. Đây anh chị xem này, nó bị nhũn là như thế này đấy. Thì oxy hóa nó bị nhũn như thế này, nước đọng này thì làm gì nó còn tác dụng đâu này. Đấy anh chị nhìn chưa? Thế đâu mà tại sao là chúng tôi khuyến cáo là khi chống thấm dột máy tôn ấy là nó phải sử dụng đúng cái chất liệu của nó, chứ không phải là nghe người ta tư vấn được cái gì làm để được tiền của người ta xong rồi hậu quả mình phải chịu này.